chung là cái nhiệm vụ chính của cái khớp thái dương hàm ở đây á, là chủ yếu là trượt. So it's a sliding joint, very lubricated. Đó là một cái khớp được thiết kế để trượt và rất là phức tạp. This way they can slide very easily anteriorly but can also go posteriorly. Nên là mình có thể đưa ra trước, cũng có thể đưa ra sau. This is a problem because it's slippery. Bởi vì nó trượt, nó trơn như vậy á, nên là nó cũng là vấn đề. Good. Masticatory organs and maxillofacial system have extremely high adaptability, exactly as you just see in the previous slides of the TMJs. Còn cái quy luật thứ hai á, là cái bộ máy nhai và hệ thống hàm mặt á, nó có một cái khả năng thích ứng cao. Thì cái này là thầy có giải thích trong cái phần trước rồi. Các anh chị có rõ phần này không? The system needs to adapt. Bởi vì cái hệ thống này cần phải có sự thích ứng. To survive, to keep the people alive. Để cho chúng ta có thể tồn tại. Okay? And it's very adaptative in a bad way or a good way. Thì nó rất là thích ứng, nhưng mà có thể thích ứng theo chiều hướng tốt, cũng có thể thích ứng theo chiều hướng xấu. We need to understand that during the eruption is really bigger on the posterior area than the anterior area in a normal situation, in a good situation. Và cái sự mọc răng ở cái vùng răng sau á, thì nó sẽ nhiều hơn ở cái mọc răng ở cái vùng răng trước. So the establishment of class 2 start on the first molar, of course. Class 1, sorry, I say class 2. The establishment of class 1 always starts on the first molar. It's obvious, okay? Because this is the first one to erupt. Và cái răng số 6 là cái răng đầu tiên mọc lên, nên là nó đóng vai trò là thiết lập khớp cắn loại 1. The creation or formation of the eminence depends a lot how the morphology of the teeth or how is the position of the dentition. Và cái sự hình thành của loại khớp đó, nó tùy thuộc vào hình dạng giải phẫu của răng, hoặc là tùy thuộc vào cái vị trí của các răng. The TMJ has a very interesting different posterior and anterior structures. Thì cái khớp thái dương hàm á, nó có những cái hình thái cấu trúc ở vùng răng trước và vùng răng sau, ở vùng phía trước và phía sau khớp rất là thú vị. The posterior area of the TMJ is very inside the petrous area of the temporal bone. Và cái vùng phía sau của khớp thái dương hàm á, nó rất là gần với cái phần xương thái dương. But the anterior area is the eminence. It's Okay. kind of similar as ovular bone. Còn cái phía trước của cái lồi cầu nó là tựa vô cái lồi khớp, và cái lồi khớp, cái xương của nó kiểu gần như là xương ổ răng. This of course is denser. There's a little bit the cortical is thicker. And just want to use this kind of comparison just to say the eminence is adjustable. Tuy nhiên á, thì cái phần xương ở cái lồi khớp thì có xương vỏ dày hơn và cái xương nó đặc hơn xương ổ răng. Nhưng mà cái mình so sánh đó là nó có thể điều chỉnh và có thể thay đổi. But the posterior area of the fossa is not adjustable. Tuy nhiên là cái phần phía sau của cái hõm khớp á, là cái vùng không thể thay đổi, không điều chỉnh được. It's very dense. Rất là đặc. Petrous area. Những cái răng đó, cái xương chỗ đó nó rất là đặc. And why is like this? Vì sao nó lại như vậy? To protect the brain. Để bảo vệ não bộ. Because there's a very intimate contact from condyle to the cranial base. Bởi vì là cái vùng phía sau á, là cái khoảng cách từ cái lồi cầu tới cái phần sọ, cái xương nó rất là gần. If something perforate the cranial base, you expose the brain. Nếu mà nó làm thủng lên phía cái phần trần phía trên đó, là cái não
não sẽ lòi ra. So when I have a compression of the condyle against, Nếu mà có nén ở lồi cầu, what happened? they just smile because of my word. Okay. You did funny one? Yes. It says the brain exposed. Okay. Sometimes the brain is important to expose. When the condyle compressed against the posterior area of the glenoid fossa, Khi mà cái lồi cầu á, nó tựa lên cái phần hõm khớp trên xương thái dương, who gonna adapt? The glenoid fossa or the condyle? thì cái gì đó sẽ phải thích ứng để nó thay đổi, đó là lồi cầu hay là cái phần hõm khớp? Condyle. Lồi cầu. Because I cannot perforate the roof. Bởi vì mình không có thể nào á, là làm thủng cái phần sàn của sọ được. So I have two bony structures. Nên ở đây đó là hai cấu trúc xương. I should have a little distance to maintain here, disc, everything nice. Và phải có một cái khoảng cách đó để duy trì cái chỗ đó. By the reason the condyle goes like this. Vì một lý do nào đó thì cái lồi cầu nó áp sát vào. And squeeze against the roof of the Và nó ép vào cái phần nền sọ. Every day. Mỗi ngày. Condyle will disappear. Thì cái lồi cầu sẽ tiêu. Okay? So, who maintains a secure distance of the condyle to the roof of the glenoid fossa? Cái cấu trúc nào nó duy trì cái sự ổn định giữa cái lồi cầu với lại cái nền sọ? I cannot hear. Cái điều gì nó giúp có một cái khoảng trống? Don't forget I have tinnitus on my right ear, so I need to say louder. Từ cái lồi cầu tới cái nền sọ. Dây chằng. Teeth. Dentition. All posterior. But the posterior teeth Đó là các răng sau. needs to be with appropriated vertical dimension. Phải có một cái kích thước dọc thích hợp. Keep condyle in a good distance Để giữ cho cái lồi cầu nó hở một cái khoảng nhất and not định. compressing the roof of the joint. Và nó không có ép cái phần hõm khớp. So when I close, stop here. Khi mà bệnh nhân cắn lại thì nó sẽ được chặn lại ở một cái vị trí. When I close, I overclose. Còn nếu mà bệnh nhân đóng hàm quá mức, Condyle goes up and back. thì cái lồi cầu nó đi lên trên và ra phía sau. If I overclose and I have interference on the incisors, Và khi mà đóng hàm quá mức và có cản trở ở vùng răng cửa, go even backward. thì cái lồi cầu nó còn chạy ra phía sau nhiều hơn. So now I have a super bad situation. Và bây giờ là cái tình hình sẽ trở nên rất là tệ. Which I compress very superiorly the condyle against the petrous area. Thì cái lồi cầu nó sẽ bị nén vào cái phần mô sau đĩa. And the disc cannot stay on top of the condyle. Và đĩa khớp nó không còn nằm ở bên trên lồi cầu được. It's happening exactly what we see in the video. Thì như các anh chị thấy trong cái video có dời đĩa, The disc slide anteriorly, you lose the disc. đĩa khớp trượt ra trước và lúc đó là mình bị mất đĩa khớp. But before, and after, when I open, I'm still under compression. Thì khi mà há ra đó, lúc cái giai đoạn sau há ra thì mình vẫn bị nén. I started from a compression position and I catch the disc in a compression position. Thì And I slide with the disc compressing.
Thì khi mà chúng ta bắt đầu là ở cái vị trí ban đầu là nén ép, bắt đầu trượt ra trước và bắt đầu bắt được cái đĩa khớp, nhưng mà lúc đó mình vẫn tiếp tục ép lên cái đĩa và trượt ra trước. And when I get back, Và khi lui về sau, the disc escapes again. đĩa khớp nó sẽ chạy ra trước. Imagine this repetition. Và chúng ta phải tưởng tượng là cái quá trình này lặp đi lặp lại nhiều lần, Millions of times. cả triệu lần. What happened to the disc? Thì đĩa khớp sẽ bị gì? Become flat. Đĩa khớp sẽ bị phẳng, If not destroyed. hoặc là không thì nó sẽ bị hư luôn, If not totally destroyed. phá hủy đĩa khớp, Or perforate. có thể là thủng đĩa. Okay? So this is all about very poor vertical posterior dimension. Thì có thể là do cái kích thước dọc với khớp cắn nó kém, là nó thấp. This is exactly number 3. Đó là cái yếu tố thứ ba. If I don't have the number 3, I cannot protect the joint. Nếu mà mình không có quy luật thứ ba này thì mình không có cái chức năng bảo vệ. Mình phải cần có những cái răng sau. So the eminence is very dependent on the teeth. And the anterior teeth erupt in a way that can find a stop in a good position with the upper one in order to protect the posterior dentition protrusion. Thì cái răng phía trước của hàm dưới á, nó phải mọc theo một cái hướng đến một cái điểm chặn tiếp xúc được với hàm trên để bảo vệ được cái bộ răng. Okay, the incisors are controlled by the lower lip as well. Not only this, okay, not only this, but the lower lip is very important. Thì cái vị trí của răng trước hàm trên nó được kiểm soát bởi môi dưới, nhưng mà không phải là chỉ có một mình môi dưới kiểm soát, nhưng mà cái môi dưới là nó đóng vai trò quan trọng. And first premolar is very important in the guidance of the movement of the mandible in 3D. It's a very important anterior stop and also very important in the lateral protrusion because it's the one that really guides the mandible nicely, okay? So if you extract the first premolar, you are eliminating this important guy in our occlusal system. Thì cái răng số 4 là cái răng cổ nhỏ thứ nhất á, là nó rất là quan trọng trong cái việc mà kiểm soát những cái hướng dẫn của những cái hướng dẫn khớp cắn của cái hàm dưới. Và nếu mà mình mất cái răng số 4 á, là cái hàm dưới nó sẽ mất cái hướng dẫn trong quá trình đưa về cái khớp cắn cũng như là những cái hướng dẫn trong quá trình trượt. And during our occlusal establishment as a good occlusion, okay, we need a nice Wilson curve, which means, in other words, in orthodontics, appropriate torques upper and lower. Okay. Và để có một cái khớp cắn tốt thì chúng ta phải thiết lập được đường cong SPI tốt, và nó liên hệ trong chỉnh nha là để hoàn tất tốt thì chúng ta phải có được cái góc độ của các răng, cụ thể ở đây là độ tọt. In prosthodontics, because I know I have some prosthodontics here, in prosthodontics I would call this my disocclusion angle. Okay? Thì ở trong phục hình đó, người ta gọi là cái góc nhả khớp. So how you design the inclination of the cusps? Thì chúng ta thiết kế độ nghiêng của múi răng như thế nào? The cuspids. Okay? So it's depending on how the amount of disocclusion that I want. Và cái độ dốc của vùng răng nanh đó, nó tùy thuộc vào cái chuyển động mà tôi mong muốn. Okay? So that's very important concept. Và đó là một cái The amount of disocclusion that I need for every different patient. Và cái khái niệm này rất là quan trọng,
và tôi phải thiết kế cái gọi là cái góc để nhả khớp ở vùng răng nanh đó, cho từng bệnh nhân khác nhau. And I can calculate this perfectly with condylography and orthodontics. I'm working with natural dentition, so I am not really that worried about this. But with prosthodontics, where I need reconstruction, I need some guidelines. Thì chúng ta phải có những cái hướng dẫn ở trong phục hình đó, thì mình là không phải làm việc trực tiếp trên răng thật nên mình có thể làm được, nhưng mà trong chỉnh nha là chúng ta làm việc trên răng thật nên là mình phải có những cái hướng dẫn. And speak curve, this is very interesting. When this German guy is Spee, because he's German, okay, not Spee, it's Spee. This German guy, when he published his articles in the beginning of 19s, okay, he didn't wrote anything about curve or Spee. There was nothing written there. This is kind of adaptation of the people who read his paper. And he designed the ideal position of the dentition. But he didn't wrote, this is my curve. Later on, the people reading his paper wrote, the curve of the paper of the Professor Spee, and now become the curve of Spee. So, must be present. We need curve of Spee. Otherwise, we lose chewing capacity. Okay? We lose capacity of chewing, for example, salad. Very thin leaves. If I don't have a Spee curve, I cannot chew lettuce, for example. Okay? Cái vấn đề mà đường cong Spee á, là ban đầu không phải là do ông Spee ổng phát minh ra, mà do một cái ông người Đức tên là Stick gì đó, thì và ông đã nghiên cứu là có một cái sự thích ứng bù trừ của cái bộ răng, và ổng viết là một cái bài báo, nhưng mà ổng không có đặt cái tên của ổng vào, ổng gọi cái đó là một cái đường, cái sự bù trừ, cũng không gọi là cái đường cong nữa. Mà sau đó một cái người khác là đã thấy cái ý tưởng như vậy và phát triển nó thành cái đường cong, và xí là đường cong Spee. Thì đó là cái sự ra đời, và cái tầm quan trọng của cái đường cong Spee á, là nó sẽ giúp duy trì cái khả năng ăn nhai. Nếu mà cái bộ răng mà mình chỉnh ra thiếu đường cong Spee thì bệnh nhân sẽ không nhai được những cái thức ăn, ví dụ như không ăn được salad, không ăn được những cái rau cải gì đó. I cannot finish with a flat occlusal plane. Thì thầy thấy là có những cái vấn đề xảy ra khi mà cái đường mặt phẳng nhai phẳng. I need a little posterior curve. Và mình ở cái vùng răng sau á, sẽ có một cái độ cong. But how much? Nhưng mà cong bao nhiêu là vừa? I need to understand my sagittal condylar inclination. I will talk about this. Và chúng ta còn phải hiểu được cái độ nghiêng của các răng theo chiều trước sau. So I have this situation. Và đây là cái khung. I believe that every orthodontist, to be very good, to be very, very good, should mount a full denture as a dental technician. So I give you the position of the bones and you place the teeth. Và tôi nghĩ là các bác sĩ chỉnh nha sẽ trở nên rất là giỏi nếu mà mình tập sóc răng như một cái người kỹ thuật viên sóc răng tháo lắp toàn phần, đưa cho bộ răng rồi ngồi sóc từng cái một. Every orthodontist should do it. Các bác sĩ chỉnh nha phải tập làm cái này. To find where I'm going to put the occlusal plane, where I will put the lower molar, where I'm going to put the upper molar.
how can I make a the final position of the incisors and make this thing work? Chỗ nào mình đặt răng sáu trên, chỗ nào mình đặt răng sáu dưới, đặt răng cửa hàng dưới như thế nào để bệnh nhân có thể ăn nhai được. Because exactly this. Look at Bởi vì that. nó tương tự như vậy. I have this area to fulfill with dentist. Thì tôi có một cái khoảng trống đó để lắp hàm răng vào. Where should I put the dentist? Bây giờ thì mình lắp hàm răng vô ở chỗ nào? Where should I put the closure point? Mặt phẳng nhai đặt ở đâu?